Trước khi có máy bay, thế giới rộng và chậm. Đại dương, sa mạc, núi cao là những bức tường gần như không thể vượt qua. Đi từ châu Âu sang châu Mỹ mất hàng tuần, thậm chí là hàng tháng. Tin tức đi chậm, con người sống trong những thế giới nhỏ tách biệt. Máy bay xuất hiện làm co lại trái đất, khoảng cách bị rút ngắn từ hàng tháng xuống còn hàng ngày, rồi từ ngày xuống còn giờ. Những châu lục lần đầu tiên được kết nối trực tiếp, du lịch quốc tế trở thành chuyện bình thường, giao thương toàn cầu bùng nổ. Trong chiến tranh, máy bay thay đổi hoàn toàn cách đánh nhau, chiến trường không còn nằm ở mặt đất, bầu trời đã trở thành mặt trận mới. Trinh sát, ném bom, chiếm ưu thế trên không quyết định thắng bại, chiến tranh hiện đại ra đời từ đó. Trong hòa bình, máy bay thay đổi kinh tế và đời sống, hàng hóa tươi sống có thể đi nửa vòng trái đất, con người có thể sống ở một nơi, làm việc ở một nơi khác. Thế giới trở nên gắn kết nhưng cũng dễ tổn thương hơn. Quan trọng nhất, máy bay thay đổi cách con người nhìn về chính mình. Lần đầu tiên con người không còn bị trói dưới mặt đất, chúng ta học cách nhìn thế giới từ trên cao, và từ khoảnh khắc đó, không có giới hạn nào là tuyệt đối nữa. Con người mơ ước được bay từ rất lâu, lâu đến mức không ai nhớ nổi giấc mơ ấy bắt đầu từ khi nào. Ngay từ lúc biết ngước nhìn lên bầu trời, con người đã tự hỏi vì sao mình bị trói chặt dưới mặt đất, còn con chim thì lại được tự do lướt đi giữa không trung. Đó không phải là tò mò khoa học, đó là bản năng muốn vượt qua, thoát khỏi giới hạn của chính cơ thể mình. Trong những nền văn minh cổ đại, giấc mơ bay xuất hiện sớm hơn cả bánh xe hay chữ viết. Người Hy Lạp kể câu chuyện về Icarus gắn sáp vào cánh, bay lên trời rồi rơi xuống biển khi sáp tan chảy tới gần mặt trời. Ở Trung Quốc cổ đại, diều ra đời không chỉ để giải trí, nó là cách con người đầu tiên nhận ra rằng gió có thể nâng một vật nặng hơn không khí lên trời. Ở nhiều nền văn hóa khác, người ta buộc lông chim, gỗ, vải vào tay, vào lưng rồi nhảy từ trên cao xuống, vỗ cánh như chim. Kết cục thì gần như giống nhau, rơi, gãy xương và tử vong. Nhưng điều kỳ lạ là càng thất bại, con người càng không chịu bỏ cuộc. Suốt hàng nghìn năm, con người tin rằng để bay, mình phải bắt chước chim, phải có cánh, phải vỗ, phải dùng sức. Đây là sai lầm lớn nhất trong lịch sử hàng không, nhưng phải mất rất lâu con người mới nhận ra điều đó. Giấc mơ bay bị kẹt giữa tư duy cơ bắp, trong khi bản chất của việc bay lại nằm ở không khí. Ai là người đã phát minh ra máy bay? Bước ngoặt đầu tiên không đến từ một chiếc máy bay mà đến từ một bộ não. Leonardo da Vinci xuất hiện vào thế kỷ 15 như một kẻ đi trước thời đại vài trăm năm. Ông không chỉ mơ bay, ông mổ xẻ giấc mơ ấy. Ông quan sát chim hàng giờ và hàng ngày. Ông vẽ từng chiếc cánh từng chuyển động. Ông ghi chép rằng không khí có lực, rằng cánh cong tạo ra sự nâng đỡ. Trong sổ tay của Leonardo có hình ảnh trực thăng, dù nhảy và các dạng động cơ máy bay sơ khai. Nếu nhìn bằng con mắt hiện đại, rất nhiều bản vẽ của ông là đúng nguyên lý. Nhưng ông bị mắc kẹt trong thời đại của mình. Không có động cơ, không có vật liệu phù hợp. Những thiết kế ấy không thể rời khỏi mặt đất. Giấc mơ bay một lần nữa phải ngủ yên. Phải đến cuối thế kỷ 18, con người mới bắt đầu tiếp cận việc bay bằng khoa học thực sự. Sir George Kelly, một quý tộc người Anh, là người đầu tiên thay đổi hoàn toàn cách nghĩ về máy bay. Kelly không hỏi làm sao để vỗ cánh, mà đặt ra câu hỏi vì sao vật thể có thể ở lại trên không. Ông phân tích chuyến bay thành các lực riêng biệt và nhận ra rằng cánh chỉ cần tạo lực nâng, còn động cơ đẩy máy bay đi về phía trước. Đây là một phát hiện mang tính nền móng. Ông đã chế tạo các tàu lượn với cánh cố định, thân dài và đuôi ổn định. Lần đầu tiên trong lịch sử, con người có thể lướt đi ở trong không khí, không phải bằng cách đập cánh mà bằng cách lướt như vậy. Nhưng tàu lượn vẫn là tàu lượn, nó phụ thuộc hoàn toàn vào gió, không chủ động, không kiểm soát hoàn toàn và không đi được quá xa. Đến cuối thế kỷ 19, giấc mơ bước sang một giai đoạn nguy hiểm theo đúng nghĩa. Otto Lilienthal, người Đức, là người đầu tiên biến việc bay trở thành một chuỗi thử nghiệm thực tế liên tục. Ông tin rằng chỉ có bay thật mới hiểu được bay. Ông xây đồi chế tạo hàng chục tàu lượn rồi tự mình nhảy xuống, bay rất nhiều lần. Ông ghi chép cẩn thận tỉ mỉ từng thứ. Ông điều khiển máy bay bằng cơ thể, đúng hơn là dù lượn bằng cơ thể, nghiêng người để rẽ hướng. Đây là điểm yếu chết người. Năm 1896, ông rơi trong một chuyến bay và chết vì gãy cột sống. Cái chết của ông khiến nhiều người bắt đầu suy nghĩ lại. Nó chứng minh rằng bay được là chưa đủ mà phải điều khiển được. Chính từ đây, hai anh em nhà Wright bước ra. Hai anh em nhà Wright gồm có Wilbur Wright sinh năm 1867 và Orville Wright sinh năm 1871. Cả hai lớn lên trong một gia đình bình thường ở Ohio, nước Mỹ. Cha họ là một mục sư, mẹ là một người phụ nữ rất giỏi tay nghề thủ công. Gia đình không giàu và không có phòng thí nghiệm, cũng không có ai hậu thuẫn. Thứ họ có nhiều nhất là sách, sự tò mò và một môi trường khuyến khích tự học. Ông anh Wilbur từng là một học sinh xuất sắc, nhưng một tai nạn khi chơi thể thao khiến phải bỏ dở con đường đại học. Tai nạn đó không làm cho ông anh nhà Wright gục ngã, nhưng nó khiến ông trở nên trầm lặng, suy nghĩ nhiều hơn và đặc biệt là cực kỳ kiên nhẫn. Hai anh em nhà Wright mở một cửa hàng sửa xe đạp. Chính nghề này đã ảnh hưởng sâu sắc đến tư duy của họ. Xe đạp dạy họ về cân bằng, về chuyển động.
và về việc chỉ cần lệch một chút là ngã. Máy bay với họ không phải là một cỗ máy trên trời mà là một chiếc xe đạp trong không khí. Và đã là xe thì phải điều khiển được. Khi mà ông Otto Lienthal, người Đức, chết vào năm 1896, anh em nhà Wright bị ám ảnh. Họ viết thư cho các viện nghiên cứu xin mọi tài liệu liên quan đến hàng không. Họ đọc gần như là mọi tài liệu trước đó. Và họ đặt ra một câu hỏi. Nếu máy bay phải có động cơ thì động cơ lại quá nặng. Máy bay không đủ lực nâng để bay ổn định. Nó hoặc không cất cánh nổi hoặc cất cánh lên rồi rơi như đá trên trời xuống. Hầu hết các phát minh khác chấp nhận điều đó như số phận. Anh em nhà Wright thì không. Họ kiểm chứng trong cửa hàng xe đạp nhỏ bé của mình. Họ tự xây một hầm gió thô sơ bằng gỗ, nhỏ, ồn nhưng đủ dùng. Trong hầm gió đó, họ đã thử hàng trăm mẫu cánh khác nhau, thay đổi độ cong, độ dài, góc nghiêng, rồi đo lực nâng thật và lực cản thật. Họ ghi chép chi li đến mức ám ảnh và kết quả khiến họ sốc. Phần lớn dữ liệu cũ đều sai, không sai một chút mà sai rất nhiều. Nhờ hầm gió, anh em nhà Wright lần đầu tiên trong lịch sử có được bộ dữ liệu chính xác về cách không khí tương tác với cánh. Họ hiểu rằng cánh cong nhẹ mới là chìa khóa, không cần đập và không cần phẳng. Chỉ cần đúng hình dạng, không khí sẽ làm phần việc còn lại. Nhưng ngay cả khi giải quyết được lực nâng, vấn đề thì vẫn còn nguyên, đó là điều khiển. Máy bay thì không giống tàu lượn thì chấp nhận rủi ro, máy bay gắn động cơ thì không. Trên không trung chỉ cần một cơn gió lệch cũng đủ để lật nhào. Nhiều người trước anh em nhà Wright đã bay được vài chục mét nhưng không ai kiểm soát được chuyến bay. Đó là lý do họ thất bại hoặc bỏ cuộc. Anh em nhà Wright đã quay trở lại quan sát con chim, không chỉ một lần mà rất nhiều lần. Họ nhận ra một chi tiết cực kỳ quan trọng mà nhiều người bỏ qua. Chim không nghiêng cả thân để rẽ hướng mà chim xoắn cánh. Một bên cánh nâng nhiều hơn, bên kia nâng ít hơn. Thân chim tự xoay theo. Từ quan sát đó, anh em nhà Wright phát minh ra cơ chế cánh xoắn, cho phép kiểm soát máy bay theo cả ba trục: nghiêng, trúc và xoay. Đây là bước đột phá thực sự. Không có phát minh này, máy bay mãi mãi chỉ là một trò may rủi. Đến lúc này họ giải quyết được hai bài toán khó nhất, đó là lực nâng và điều khiển. Nhưng vẫn còn một thứ, đó là động cơ. Động cơ thời đó tồn tại nhưng nó quá nặng. Động cơ mạnh thì nặng, động cơ nhẹ thì yếu và không có cái nào phù hợp. Anh em nhà Wright lại chọn cách quen thuộc, đó là tự làm. Họ không cố tạo ra động cơ mạnh nhất, họ tạo ra động cơ vừa đủ mạnh nhưng phải nhẹ và rất nhẹ. Họ chế tạo một động cơ gồm có 4 xi lanh đơn giản nhưng đủ để kéo máy bay cất cánh. Cánh quạt cũng không mua sẵn. Họ tính toán cánh quạt như một dạng cánh quay tròn chứ không phải là cánh quạt thổi gió. Đây là tư duy đi trước thời đại hàng chục năm. Tất cả những thứ đó hợp thành một thứ được gọi là Flyer 1, tạm gọi là máy bay đời đầu. Nhìn bằng mắt thường thì cái này nó không đẹp, thậm chí là trông mong manh và rất là buồn cười. Nhưng nó là chiếc máy bay đầu tiên trong lịch sử hội tụ đủ 4 yếu tố sống còn của một chiếc máy bay. Có động cơ là 1, có lực nâng ổn định là 2, có điều khiển là 3 và có khả năng hạ cánh trong kiểm soát là 4. Tháng 12 năm 1903, anh em nhà Wright, một người nằm sấp ở trên máy bay, một người chạy bên cạnh giữ cánh. Gió thổi mạnh và máy bay rời mặt đất, chỉ bay 12 giây và 36 mét. Nhưng trong khoảnh khắc đó, con người chính thức bước sang một kỷ nguyên mới. Lúc bấy giờ thì làm gì có ai mà reo hò bên cạnh, làm gì có báo chí nào đưa tin, chỉ có một vài nhân chứng, nhưng lịch sử đã đổi chiều. Điều đáng nói là anh em nhà Wright không lập tức được tôn vinh. Nhiều nhà khoa học châu Âu không tin họ. Có người cho rằng hai anh em thợ xe đạp đã phóng đại thành tích. Phải mất nhiều năm, nhiều chuyến bay biểu diễn và cả những hợp đồng quân sự, thế giới mới chấp nhận sự thật. Máy bay hiện đại bắt đầu từ những con người âm thầm, lì lợm và cực kỳ kiên nhẫn ấy. Từ chiếc máy bay bay được chỉ 12 giây và 36 mét, chúng ta có những chiếc máy bay hiện đại như ngày nay. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.